Các bạn nhỏ ơi, vào mùa hè các bạn được đi đâu chơi nè? Mùa hè các bạn sẽ được ba mẹ dẫn đi tham quan những bãi biển rất là xinh đẹp. Ở biển các con sẽ ngắm được bình minh rồi ngắm hoàng hôn nữa. Cảnh vật của thiên nhiên trên biển thật là bao la và thật là hiền hòa, giúp cho tâm trạng của mỗi người chúng ta trở nên êm dịu và hiền hòa hơn, thư giãn hơn nữa đó các con. Hoàng hôn trên biển, màu mây trên biển đỏ hừng, hoàng hôn đang xuống tưng bừng vui chơi. Từng con thuyền mãi ra khơi, quên con sao biển đang cười với em. Những ngày hè ước dài thêm, lâu đài công chúa êm êm cát vàng. Con ốc nhỏ khẽ dịu dàng, từng cơn gió hát nhịp nhàng vỗ tay. Mây từng khóm nhỏ bay bay, sóng tung trắng xóa lung lay con thuyền. Bé chạy đuổi theo nắng chiều, sóng xa từng đợt vỗ về dìu em. Bài thơ Hoàng hôn trên biển cho chúng ta thấy cảnh sắc trên hoàng hôn rất là đa dạng, nhiều màu sắc và hình ảnh. Ở đó có mây, có sóng, có những con thuyền, có những con ốc và từng cơn gió mát dịu. Khi đi biển chơi, các con nhớ vẽ lại bầu trời trên biển vào lúc bình minh và lúc hoàng hôn nha các con. Cô chào tạm biệt các con.